Bonjour à toutes et à tous. J'espère que vous allez très bien. Sous ce dernier temps,ខ្ញុំសង្ឃឹមថាអ្នកទាំងអស់គ្នាសុខសប្បាយហើយខ្ញុំសង្ឃឹមថាអ្នកទាំងអស់គ្នាបានអភិវឌ្ឍបង្កើនចំណេះដឹងភាសាបារាំងរបស់អ្នកទាំងអស់គ្នាណា Aujourd'hui, je vais vous présenter une nouvelle leçon concernant l'adjectif interrogatif et exclamatif. ថ្ងៃនេះគឺខ្ញុំនឹងបង្ហាញអ្នកទាំងអស់គ្នាអំពីមេរៀនថ្មីមួយដែលយើងនឹងរៀនអំពីគុណនាមសំណួរអ្នកទាំងអស់គ្នា interrogative គឺសំណួរចំណែក exclamative មានថារបស់ឧទានដូចជាគុណនាមឧទានណាបងប្អូនអូខេសូមអ្នកទាំងអស់គ្នាពិនិត្យមើលចំណុចទី1គឺយើងនឹងសិក្សាទៅលើ emploi មានថាការប្រើប្រាស់របស់វាតើយើងប្រើប្រាស់គុណនាមសំណួរឬក៏គុណនាមដែលនិយាយអំពីរបស់ឧទានហ្នឹងប្រើវាយ៉ាងដូចម្ដេចសូមអ្នកទាំងអស់គ្នាសង្កេតមើលជាមួយខ្ញុំទី1គឺ il est toujours placé avant le nom. Il est toujours placé avant le nom. បើយើងពិនិត្យមើលកន្លែងនេះគឺវាដូចគុណនាមកម្មសិទ្ធិចឹងគុណនាមកម្មសិទ្ធិណាបងប្អូនឥឡូវនេះជាគុណនាមសំណួរគុណនាមភាគច្រើនគឺវានៅពីមុខនាមដូចនេះឯងប៉ុន្តែនៅក្នុងភាសាបារាំងក៏មានគុណនាមមួយចំនួនគឺស្ថិតនៅពីក្រោយនាមណាសូមអ្នកទាំងនេះរងចាំទស្សនាវីដេអូបន្តទៅខ្ញុំនឹងបង្ហាញណាថាតើគុណនាមដែលនៅពីមុខនាមហ្នឹងវាមានន័យយ៉ាងម៉េចនៅពីក្រោយនាមហ្នឹងវាមានន័យយ៉ាងម៉េចណាហើយតើវាមានប្រភេទគុណនាមអីខ្លះប៉ុន្តែឥឡូវនេះសូមផ្ដោតទៅលើគុណនាមសំណួរហើយនឹង exclamation អូខេទី2គឺ on peut utiliser l'adjectif interrogatif et exclamatif pour exprimer une interrogation exprimer មានថាបង្ហាញណាបង្ហាញឬក៏សម្ដែង interrogation គឺមានថាសំណួរជាងយើងប្រើគុណនាមសំណួរនោះគឺដើម្បីបង្ហាញអំពីសំណួរឬក៏បង្កើតទៅជាសំណួរក៏បានដែរអ្នកទាំងអស់នេះសូមអ្នកទាំងអស់នេះមើលឧទាហរណ៍ Il fait quel temps à Phnom Penh ce matin តោះនេះសូមមើលណានេះគឺជាប្រយោគសំណួរហើយខ្ញុំប្រើគុណនាមសំណួរ quel ណាតាមពិត quel នេះបើសិនជាយើងប្រើជាភាសាខ្មែរគឺមានថាអ្វីណាបើសិនយើងប្រៀបធៀបជាមួយភាសាអង់គ្លេសគឺ what អូខេប៉ុន្តែសូមអ្នកទាំងនេះមើល Il fait quel temps à Phnom Penh ce matin គេចង់សួរតើនៅភ្នំពេញព្រឹកនេះអាកាសធាតុវាយ៉ាងម៉េចដែរក្តៅត្រជាក់ភ្លៀងណាជាងអ្នកទាំងនេះឆ្លើយមកណាអូខេជាងសូមអ្នកទាំងនេះមើល quel temps ទៅនេះឃើញទេពាក្យថាតង់កន្លែងនេះគឺជានាមហើយ quel គឺជាគុណនាមសំណួរអ្នកទាំងនេះឃើញទេវានៅពីមុខនាមណាចឹងដូចជាពាក្យគេថាអ្នក toujours placé avant le nom អូខេសំណួរទី2 quelle note tu as eu à ton examen តើនេះ quelle note tu as eu à ton examen គេសួរថាតើអ្នកទាំងអស់គ្នាណាតើអ្នកហ្នឹងបានបន្ទុកប៉ុន្មានតើនេះប៉ុន្មាននៅក្នុងការប្រឡងរបស់អ្នកទាំងអស់គ្នាឬក៏របស់អ្នកដែរក៏ទៅនេះឃើញខ្ញុំប្រើគុណនាមសំណួរមួយទៀតគឺខ្ញុំប្រើ quelle អូខេ quelle note tu as eu à ton examen ដែរក៏សូមអ្នកទាំងអស់គ្នាសង្កេតមើល quelle យើងអានដូចគ្នាមែនប៉ុន្តែយើងសរសេរខុសគ្នាណាអូខេចុះសូមអ្នកទាំងអស់គ្នាបន្តមើលទៀត quel livre vas-tu lire តើនេះសូមមើលខ្ញុំប្រើ quel តើនេះឃើញ quel នេះគឺដូច quel មួយនេះចឹងប៉ុន្តែខ្ញុំមាន s មូលហេតុអីទាំងអស់គ្នាសូមមើល quel livre vas-tu lire តើអ្នកនឹងអានសៀវភៅអ្វីខ្លះនៅក៏តើអ្នកនឹងអានសៀវភៅអ្វីខ្លះតើនេះ livre នេះគឺជានាមភេទប្រុសប៉ុន្តែពហុវចនៈដូច្នេះខ្ញុំប្រើ quel ហ្នឹងក៏វាត្រូវតែស្របជាមួយនឹងនាមហ្នឹងដែរ quel ដែលជាពាក្យចោទសួរហ្នឹងក៏ត្រូវតែជាពាក្យណាឬជាគុណនាមដែលជាពហុវចនៈដែរអូខេសំណួរទី2 tu mets quelle chaussure aujourd'hui តើនេះសូមមើល quel នេះមួយទៀតសូមមើល quel មួយទៀត quel នេះគឺខ្ញុំសរសេរដូច quel មួយនេះចឹងប៉ុន្តែមាន s មូលហេតុអីបងប្អូនសូមពិនិត្យមើល chaussure ស្បែកជើងណាគឺជានាមភេទស្រីពហុវចនៈដូច្នេះហើយខ្ញុំប្រើគុណនាមសំណួរនេះនៅពីមុខនាមដែលយើងចង់សួរហ្នឹង
cứ trâu ta sọc nè trâu ta sọc cọc mình thấy mấy bà sân chỉ niệm phết pro con niệm có phết pro niệm phết sấy con niệm có phết sấy bà sân chỉ niệm năng à chỉ ai bây giờ nãy được chỉ bảo hộ bây giờ nãy à con niệm năng có trâu ta sọc từ tam niệm năng đai nên tao niệm ta nè bẻ sợi chương ở vậy nè ok ngày đi được không ok tao không hiểu mà đa chấm nhất nhâm trong tiên chấm năm ở đâu nè tao không hiểu bình kèl ní kèl là big s kèl là big s ok chứ tao này chấm năm á kèl ní cứ con niệm kèl phết pro ai bây giờ nè kèl ní cứ phết sấy ai bây giờ nè kèl ní cứ phết pro phải hộ bây giờ nè kèl ní cứ phết sấy phải hộ bây giờ nè được không bắt đầu mà tiếp xong là tao này bình luận mở il peut exprimer une exclamation tôi nói xong bình luận mở đó à con niệm sầm nua nó có dương ai ta bia đầm bay bằng hai nhầm pi exclamation này mới thay là đầu tiên là tao này mà cái miền ha là ba đại bằng hai nhầm pi phiếp nhá ba được không xong là tao này mở quel beau temps quel beau temps par exemple si vous allez à la plage et il fait très beau et vous dites quel beau temps nó tao nhé nhưng xôm sầm ra gì bị sao không ai ưu tiênท่านtao nhé từ một sầm một nè bắt đầu mà các sự thiết bị là ó nè tao nhé loan một tha quel beau temps ta các sự thiết là ó vậy mà là thế nè ok các sự thiết là ó vậy mà là thế được không chúng nó tiếp quelle bonne idée d'accord si vous êtes en train de réfléchir de faire quelque chose et ensuite votre ami vous propose une idée très intéressante. Ensuite, vous dites quelle bonne idée. Ok? Nhưng xong xong lại gì bị sao không á? Ưu tiên ta nè tao nói cái bông tai ricket nè, đâm bay thua vay mùi. Sắp ta đồng pin nút mất phe nè tao nói ao chia mà tệ dùng bò mùi tha, rồi cái chia lược chia sầm nào mùi tha. Thưa vay mùi chẳng á, và tao mới là tao này cứ tha ca lược lang là bong một phe là bong nè tao này nó cứ trâm trơ cứ là o sạ sầm chẳng nè tao này loạn mà tha cái là bonne idée mẹ tha chưa cùng nứt là o men được không ok lên đi nhưng cho nè tao này mơ pi tầm rong nhưng đồng bằng hai pi tầm rong nữa rồi vô can để ba forme mais tầm rong on utilise le même pour l'interrogation et l'exclamation ตอนนี้ในขนมในนี้คือขนมจองมันจะในตอนนี้ท่ายื่นปลาปลา adjective interrogative ให้นะ adjective exclamative นั่นคือยื่นปลาโดยคนเดียวเตะนะยื่นปลามันมีการพลัดโดยแกระบอบยืนนำซึ่งในตอนนี้เป็นเนื้อมือแกละchứ nhâm trong tiên trong năm ở trong này tao liền tịnh ta dương pra kêu đằng buồn nữa á pra ban đây về thì nè ok nhâm sôm và hai này tao nên trở lại đi chắc kêu lấy cứ dương pra nơi bị mục niệm tao liền á pra nơi bị mục niệm nó cứ phết pro masculine hay singulier nó tao nhé kêu lấy cứ dương pra nơi bị mục niệm phết pro ai về chẳng hạn trong này kêu lấy bị mục niệm phết sấy ai bây giờ nè tao nói cho mới á cái này bị một niệm phết sấy ai bây giờ nè cái này cứ này bị một niệm tao nói niệm phết pro plural này bị một niệm phết pro phải không bây giờ nè trong này cái này cứ này bị một niệm phết sấy phải không bây giờ nè ok chứ tao nói xong pra ban trâm trâu nữa cái này cứ dùng pra này bị một niệm phết pro hay ai vậy chứ nè ok ưu tiên là nhâm su này tao này ta cái là giờ avec vous rất cứ dùng niệm phết pro ai vậy chứ nè ưu tiên nhâm su tha ưu tiên nhâm gì ta cái là belle femme ok cái là belle femme sạch nè cái này rim nó sạch nè đứa con gì nhâm là gì tha cái là belle photo cái được thọt sạch nè cái nếu ưu tiên ta cái bây giờ mà cái phim vous aimez
regarder ឬក៏ខ្ញុំនិយាយថា vous aimez regarder quel film អូខេ film នឹងពហុវចនៈ quel ប្រើជាមួយនឹងនាមភេទស្រីអាចសំទោស quel ប្រើជាមួយនឹងនាមភេទស្រីពហុវចនៈតោះនេះសូមពិនិត្យមើលណាquelle chemise que vous choisissez អូខេខ្ញុំសួរថាតើអាវណាខ្លះដែលអ្នកទាំងគ្នាបានជ្រើសរើសដែរក៏វិញអញ្ចឹងវីដេអូថ្ងៃនេះគឺមានតែប៉ុណ្្នឹងទាំងគ្នាគឺខ្ញុំចង់មកឲ្យអ្នកទាំងគ្នាអំពីការប្រើប្រាស់គុណនាមសំណួរក៏ដូចជាការប្រើប្រាស់គុណនាមនៅក្នុងទម្រង់ exclamative ណាអូខេj'espère que vous avez bien compris notre leçon aujourd'hui et j'espère que vous pouvez améliorer votre connaissance de la langue française. N'oubliez pas de vous abonner sur ma chaîne YouTube. On se voit la prochaine vidéo. Au revoir. Bonne journée.